Kính thưa quý bạn đạo, một trong những di sản quý báu mà Đức Thầy Lương Sĩ Hằng Vĩ Kiên đã để lại cho vô vi chúng ta là hơn 1.000 bài thơ mà Đức Thầy đã bắt đầu viết từ những năm 1958 cho đến năm 2009. Chúng ta với nhiệm vụ gìn giữ để không bị mai một theo thời gian và trách nhiệm truyền tải để bạn đạo có thể nghe, đọc được tất cả những bài thơ của Đức Thầy, chúng tôi thành tâm đọc và phát hành trên mạng YouTube qua kênh Vô Vi Online. Thương mời bạn đạo lắng nghe và cùng đọc chung. Cùng đọc thơ Đức Thầy. Bài thơ Nam Mô. Nam Mô xuất phát cao tầng, Nam Mô thanh tịnh góp phần dựng xây, Nam Mô tưởng nhớ hàng ngày, Nam Mô sáng suốt đổi thay thế tình, Nam Mô đạt điểm không lời, Nam Mô ổn định rõ trời an ban, Nam Mô quán xét tự bàn, Nam Mô khai mở tâm an thực hành, Nam Mô không có vẫn thành, Nam Mô đạt đạo hóa sanh muôn chiều, Nam Mô tự đạt cao siêu, Nam Mô sáng suốt đạt nhiều thức tâm, Nam Mô chân lý luận bàn, Nam Mô thành đạt muôn màu đạt thông, Nam Mô nhất quyết một lòng, Nam Mô giữ giới chẳng tòng trượt ô. Lương Sĩ Hằng. Bài thơ Ngoại ơi. Ngoại sanh mẹ cháu ra rồi, ngoại ban từ điển mẹ vui con hòa, ngoại ơi ngoại sống ở xa, tâm con vẫn nhớ ngoại hòa thương yêu, thương con ngoại nhớ con nhiều, ngoại yêu con trẻ ngoại siêu hơn người, tình yêu sống động vui cười, ngoại thương cháu ngoại ngoại tươi đẹp người, ngoại vui ban phước cho người, ngoại trong tình cảm người người nhớ thương, ngoại ơi ngoại đã gieo gương, trần gian sống khổ yêu thương đầu đề, ngoại thương ngoại muốn con về, cùng con sum họp ngoại mê giọng cười, con nay cũng sống như người, ngoại thương ngoại độ con tươi hoài hoài, sống vui nhớ ngoại chẳng sai, ngoại người đi trước ngoại oai hơn người, ngoại ơi ngoại ơi. Lương Sĩ Hằng, Atlantic City, ngày 31 tháng 12 năm 1991. Bài thơ Cha yêu. Cha yêu kích động góp công, cha sinh con trẻ nối dòng thương yêu, ý tâm là một lại siêu, vắng cha con lại cảm yêu cha nhiều, cha lo gánh vác nhiều điều, con theo đường lối cảm siêu cảm hòa, do đâu cảm thức tình cha, trời ban sống động tìm ra người hiền, khổ hành tại thế tạo duyên, tiền nhân hỗ trợ giao liên kết tình, tu hành tự cảm tự minh, tình cha không bỏ tự mình hướng theo, tim con sống động không nghèo, nhớ cha con tiếng con theo chân tình, thanh bình nguyên khí cảm minh, tình cha tươi đẹp hành trình cha ban. Lương Sĩ Hằng, Atlantic City,
ngày 31 tháng 12 năm 1991. Bài thơ Luật Nhân Quả. Nhân quả cánh cửa vô vi, người đời cướp giật phải ghi điều này. Chơn tu chẳng có danh thầy, thương yêu chánh gốc đổi thay thế tình. Đi đi lại lại một mình, thức tâm tự tiến địa linh trong người. Phúc điền sáng tỏ rưới tươi, quy nguyên thanh tịnh người người an vui. Việc làm trật tự rèn trui, chẳng còn mê chấp bùi ngùi nội tâm. Hòa đồng thức giác uyên thâm, đạo tâm sẵn có tự tầm tự đi. Thâm tâm sáng tỏ tự ghi, lui về thanh tịnh giữ thi trường đời. Chẳng cần xin thỉnh với mời, thực hành chân pháp đạt nơi an toàn. Càng khôn vũ trụ nhiều màn, trả vay vay trả khai đàn tự đi. Cùng vui huynh đệ kỳ ni, khai thông khối óc trường thi dễ dàng. Chung vui thanh tịnh bạc bàn, chẳng còn tranh chấp thẳng đàn độ tha. Thức tâm mở thuyết ta bà, tâm lành hướng độ dân ta trong ngoài. Biển yêu sóng động miệt mài, giải mê phá chấp tiếng hoài không ngưng. Lương Sĩ Hằng, Sydney, ngày 18 tháng 6 năm 1989. Bài thơ Mẹ Từ Bi. Mẹ ơi mẹ giải thoát rồi, con theo đường lối hợp thời thăng hoa. Từ bi mẹ độ pháp hoa, giúp con tiến hóa thật thà cân phân. Mẹ ơi giải thoát cơ tầng, tham thiền nhập định giải phân đạo đời. Quy nguyên diện mối hợp thời, độ tha con phải tự rời tham sân. Tình thương tận độ góp phần, từ quang sáng chói ân cần dựng xây. Chân tình con đã đổi thay, hướng về tâm đạo vui say đạo màu. Mẹ ơi mẹ tạo chiếc tàu, Quán Âm cứu thế nhiệm màu độ tha. Chúng con học hỏi tiếng hòa, mẹ ban tình đẹp con xa cõi trần. Lương Sĩ Hằng, Atlantic City, ngày 28 tháng 12 năm 1991. Bài thơ Sắc Đẹp. Bạn ơi sắc đẹp trời cho, thanh quang trời độ, tự do thanh hòa. Sắc duyên sáng tỏ thật thà, chuyển qua tâm thức chan hòa tình thương. Mặt mày thanh nhẹ như gương, ấy là sắc đẹp do đường tâm giao. Hiện ra ánh sáng tuôn trào, màu nào sắc nấy ước ao thỏa tình. Sống vui mới cảm thấy mình, tình người chan chứa thuyết trình mở mang. Âm thanh trật tự đàng hoàng, ánh quang lóng lánh mắt trồng khí thanh. Quân bình vạn sự sẽ thành, giúp người tại thế giữ tranh cha trời. Tiếng thân hợp thức hợp thời, quy y chân giác đời đời yên vui. Bằng lòng chấp nhận rèn trui, chẳng cần sửa sắc vẫn vui như thường. Bé Tám, ngày 22 tháng 1 năm 1987. Bài thơ Kiếp Nghèo. Vì tham thấy thiếu than nghèo, sống trong một kiếp chạy theo đồng tiền. Thở than thở tạo phiền, duyên trời quên mất khó yên cõi lòng.
đi vào trận địa anh phong, thua thêm tạo khổ, khó mong được nhờ. Về nhà sống cảnh bơ vơ, thờ ơ mộc cõi chẳng nhờ được ai. Thấy mình gánh nặng hai vai, tâm ta có sẵn thanh đài không tu. Tự mình phát nguyện đi tu, hướng về trời Phật giải mù giải mê. Thành tâm hướng trở lộn về, quy y đầu Phật bối bê chẳng còn. Đường đi thanh nhẹ đường mòn, phong ba bão táp chẳng còn hiếp uy. Lương Sĩ Hằng, năm 1987. Bài thơ Bộ Lạc Trọc. Tâm mang khí giới tình thương, đi đây đi đó mở đường tâm linh. Thực hành chân pháp chuyển khuynh, thương yêu tha thứ tự mình dựng xây. Cảm thương thiên hạ vui vầy, trong không mà có ngày ngày thức tâm. Đường đi chẳng có sai lầm, giữ tâm thanh tịnh siêu âm đạt hòa. Càn khôn vũ trụ tình cha, hy sinh tận độ vui hòa cùng con. Tình thương sống động chẳng mòn, tâm tâm tương ứng chẳng còn si mê. Thực hành tự lộn trở về, quy y tâm pháp bối bê chẳng còn. Càn khôn vũ trụ nỉ non, diệu hồn tiến hóa chẳng còn u mê. Nhớ thương khai triển muôn bề, vui trong chân thức chán chê chẳng còn. Nằm trong chân lý vuông tròn, chân hồn tự giác tự ôn lại bài. Càn khôn vũ trụ thanh đài, quy y tam bảo rõ ngay cha trời. Tự mình thức giác hợp thời, quang minh chánh đạo đời đời dựng xây. Bạn đạo mến cảm vui vầy, đi đây đi đó thân này cảm an. Lương Sĩ Hằng, New Orleans, ngày 22 tháng 11 năm 1987. Bài thơ Giải Thoát. Giải thoát còn hơn sống mập mờ, tu hành nghiêm chỉnh rõ thiên cơ. Quy nguyên tình đạo trời ban phước, thanh tịnh rèn trui chuyển giấc giờ. Giấc giờ tự đạt giải mơ, chân tâm thanh tịnh thờ ơ chẳng còn. Tiên sinh lưu lại đường mòn, tâm linh sống động tự bòn tự đi. Cảnh trời cao đẹp uy nghi, muôn chiều đều dạy thực thi cơ trời. Quân bình tiến hóa hợp thời, chẳng còn tranh chấp nơi nơi đạt hòa. Khai minh trí tuệ nhìn xa, tham thiền nhập định chan hòa tình thương. Khai thông nguyên lý trăm đường, tương giao cởi mở gieo gương Phật trời. Tân dân khai triển lập đời, thương yêu tha thứ đạt nơi an toàn. Vẹt mây khai mở nhiều màn, thanh thanh diệu diệu tâm an cảm hòa. Nam mô Lục Tự Di Đà, giúp hiền tiến hóa càng xa càng mừng. Khai thông trí não từ từng, tuệ giác minh bạch cảm ưng luật trời. Xa nhau tạm biệt nhất thời, tâm quy một mối đời đời yên vui. Lương Sĩ Hằng, Pháp Quốc, ngày 1 tháng 1 năm 1990. Bài thơ Tình Thương.
Họ ơi mãn khóa tình thương, thương thương nhớ nhớ giữ gương thanh hòa. Học xong khóa học tình cha, người người thức giác họ ơi. Người người thức giác vượt qua khổ nàng. Họ ơi huynh đệ bạc bàng, giữ phần thanh tịnh, cảm an cảm hòa. Cùng chung sanh hoạt một nhà, yêu thương tha thứ họ ơi. Yêu thương tha thứ chan hòa tình thương. Họ ơi chân lý mở đường, về nhà tự học yêu thương muôn loài. Từ trong cho đến bên ngoài, trí tâm giao cảm họ ơi. Trí tâm giao cảm miệt mài tình thương. Họ ơi ban rải tình siêu, tình người rõ rệt, thương yêu vui hòa. Thực hành mến cảm tình cha, nằm trong sáng suốt họ ơi. Nằm trong sáng suốt, sống hòa sống thương. Họ ơi nhận định như gương, mọi bề quang chiếu nắng sương cảm hòa. Trở về vị trí thật thà, khai thông trực giác họ ơi. Khai thông trực giác minh qua đạo đời. Họ ơi tiến hóa hợp thời, thượng nguồn thánh đức chẳng rời chân tâm. Đồng hành vui cảm hát ngâm, thanh thanh dịu dịu họ ơi. Thanh thanh dịu dịu hướng trời thực thi. Họ ơi sử sách chép ghi, cha ban mùi đạo chuyển thì tâm can. Đệ huynh chuẩn bị nhiều màn, sửa mình tiến hóa họ ơi. Sửa mình tiến hóa tâm thì đạt an. Họ ơi hớn hở vui bàn, chia tay tự hẹn lập màn nội tâm. Vô vi ăn tết tái tầm, nhẫn hòa thiền viện họ ơi. Nhẫn hòa thiền viện triền miên học hành. Họ ơi chúc bạn tâm thanh, dẹp phần nghiệp chướng đấu tranh chẳng còn. Càn khôn vũ trụ đường mòn, luật ban rõ rệt họ ơi. Luật ban rõ rệt thực hành giác tâm. Họ ơi rộng mở diệu thâm, hy sinh phục vụ giữ tâm thanh bình. Càn khôn vũ trụ trong mình, tương hành tương thức họ ơi. Tương hành tương thức hạ mình học tu. Lương Sĩ Hằng, Vĩ Kiên, ngày 31 tháng 10 năm 1987. Bài thơ Áo Giáp Tình Thương. Họ ơi nhân loại bốn phương, chung nhau xây dựng tạo gương thế tình. Càn khôn vũ trụ tâm linh, quy nguyên thiền giác họ ơi. Quy nguyên thiền giác rõ khuynh đạo trời. Họ ơi thức giác hợp thời, tiến thăng tịnh độ tạo nơi an toàn. Cùng chung gánh vác khai màn, độ tha tự giác họ ơi. Độ tha tự giác cảm an cảm hòa. Họ ơi xuất phát ta bà, đi đây đi đó thiết tha độ đời. Nằm trong quy luật của trời, thương yêu tha thứ họ ơi. Thương yêu tha thứ hợp thời đạt thông. Họ ơi thực hiện khai vòng, nhớ trời thương Phật từ trong ra ngoài. Quy nguyên thức giác hoài hoài, cảm thông chân lý họ ơi. Cảm thông chân lý thanh đài tự đi. Họ ơi dẹp bỏ sân si, dấn thân tận độ tùy nghi thực hành. Lý trời siêu diệu cảm thanh, bình tâm học hỏi họ ơi. Bình tâm học hỏi bức tranh của trời.
Họ ơi dũng chí đời đời, ban ơn không ngớt, thảnh thơi dung hòa, thông minh thanh sạch thật thà, tình thương áo giáp họ ơi, tình thương áo giáp vượt qua muôn loài. Họ ơi cảm mến hoài hoài, duyên trời duyên Phật đạt ngày vinh quang, cùng chung huynh đệ bạc bàng, quy nguyên một mối họ ơi, quy nguyên một mối cảm an cảm hòa. Lương Sĩ Hằng, Em Son, ngày 2 tháng 6 năm 1988. Bài thơ kính gửi bạn đạo Năm Châu. Họ ơi chuyển hóa nhiệm màu, cha thương quán độ kết tàu về quê, mỗi năm tái ngộ hướng về, ba ngày học hỏi họ ơi, ba ngày học hỏi giải mê trượt trần. Họ ơi đóng góp một phần, hướng về thanh tịnh góp phần dựng xây, một năm chỉ có ba ngày, vô vi ăn Tết họ ơi, vô vi ăn Tết đổi thay thế tình. Họ ơi phát nguyện một mình, quyết tu quyết tiến tâm linh đạt hòa, sống trong không khí một nhà, giải mê phá chấp họ ơi, giải mê phá chấp chan hòa tình thương. Họ ơi mở trí khai đường, gieo gương lành mạnh hổ tương đậm đà, quý thương bạn đạo thật thà, tự khai tội lỗi họ ơi, tự khai tội lỗi vượt qua nghiệp trần. Họ ơi cảm thức nghĩa ân, trong đời có đạo mỗi phần dựng xây, quyết tâm tiến hóa hằng ngày, theo thầy học đạo họ ơi, theo thầy học đạo cao sâu tâm người. Họ ơi ướm nở nụ cười, tham thiền nhập định người người yên vui, thực hành tự luyện rèn trui, quy về một mối họ ơi, quy về một mối quý yêu đạo đời. Họ ơi học hỏi hợp thời, trời ban thanh điển con thời hòa tu, xét mình còn dại khờ ngu, tu tâm sửa tánh họ ơi, tu tâm sửa tánh giải mù giải mê. Họ ơi chân lý chẳng chê, trở về thanh tịnh giải mê thực hành, hướng về điển giới thanh thanh, trăm hoa đua nở họ ơi, trăm hoa đua nở em anh một nhà. Họ ơi cảm thức tâm hòa, dù cho xa cách nhớ cha hoài hoài, nơi nào cũng có điển ngài, an bài sắp đặt họ ơi, an bài sắp đặt cho hai đạo đời. Họ ơi chẳng có thỉnh mời, tự tâm thực hiện lập đời tân dân, thanh thanh dịu dịu tiếng lần, quay về nguồn cội họ ơi, quay về nguồn cội nghĩa ân tràn đầy. Họ ơi tan tụ đổi thay, chia tay bạn đạo vui say mắt nhìn, lễ trào tâm nguyện làm thinh, cùng chung tự hẹn họ ơi, cùng chung tự hẹn sửa mình kỳ sau. Họ ơi thấm thía đổi trao, xa thầy xa bạn lễ trào nhớ thương, học bài gọt rửa hổ tương, tình thương huynh đệ họ ơi, tình thương huynh đệ nhớ thương hoài hoài. Họ ơi định luật chẳng sai, thắng thua cũng vậy cũng vay trả dần, ra về cảm thức góp phần, hưởng vui thắng cảnh họ ơi,
hưởng vui thắng cảnh lột trần trượt ô. Họ ơi nguyện niệm Nam Mô, ra về an tịnh Nam Mô liên hồi. Chẳng còn lý luận sang tồi, bình an thượng lộ họ ơi. Bình an thượng lộ tự hồi về quê. Lương Sĩ Hằng, Las Vegas, ngày 7 tháng 5 năm 1987. Bài thơ Xuân Trời năm 1987. Xuân trời thiên hạ ước ao, thanh cao dịu ngọt đưa vào chân tâm. Cảm thông nguyên lý mừng thầm, thanh thanh dịu dịu siêu âm đạt hòa. Xuân vui trẻ đẹp hồn cha, người người hoan lạc thiết tha độ đời. Cảm minh thiên địa hợp thời, nhà nhà an lạc mở lời nhủ khuyên. Khuyên hồn tự thức giao duyên, duyên trời duyên Phật ở yên đạt hòa. Chẳng còn eo hẹp tâm ma, khai tâm mở trí chan hòa tình thương. Xuân hành cảnh đẹp như gương, xuân đi xuân đến xuân thương mọi người. Khí thanh ban trợ rưới tươi, càn khôn quy một xuân nơi tâm người. Thấy xuân ướm nở nụ cười, không sanh không khắc người người lạc an. Tình thương tâm đạo vui bàn, thanh bình tự đạt cảm an đời đời. Chung vui thức giác hợp thời, quy về một mối hưởng nơi an nhàn. Xuân vui xuân lại bạc bàn, cùng chung khai triển cùng an đạo lành. Xuân nay kết hợp ý thanh, xuân ban thanh khí cùng anh em hòa. Lương Sĩ Hằng. Bài thơ Cu Ca. Cù cú cu cù, cù cú cu cù. Trời đất ơi trời, trời đất ơi trời. Thân em nhỏ bé kêu ru thế trần. Khuyên người thức giác bao lần, tiếng em êm dịu góp phần dựng xây. Trường chay khuyên nhủ hằng ngày, người mê mùi đạo đổi thay thế tình. Bay đây bay đó một mình, kêu trời ân độ tính linh hợp bàn. Cù cú cu cù, cù cú cu cù. Trời đất ơi trời, trời đất ơi trời. Thế gian thiên hạ tơi bời, dành ăn kích động nơi nơi ồn ào. Xét xem từ thấp đến cao, ai ai cũng vậy ra vào dành ăn. Thân em nhỏ bé cơ cằn, đã tu nhiều kiếp tâm hằng quý thương. Cha trời mẹ đất mở đường, giúp em tiến hóa tình thương đậm đà. Hằng ngày em phải thật thà, tránh xa nghiệp sát chan hòa tình thương. Cù cú cu cù, cù cú cu cù. Trời đất ơi trời, trời đất ơi trời. Núi sông xinh đẹp tuyệt vời, cùng em phối cảnh thảnh thơi của trời. Khí thanh tràn ngập nơi nơi, em hành em hưởng em xơi khí trời. Cộng đồng khai triển hợp thời, quý thương trời Phật lập nơi thiên đường. Năm canh nguyện niệm ý tường, Nam Mô lục tự khai đường trí tâm. Tránh xa loạn động sai lầm, em tu em đắc em tầm đường chơn. Cù cú cu cù, cù cú cu cù. Trời đất ơi trời, trời đất ơi trời. Nóng thêm bực bội ý lời, tiếng em vẫn giữ kêu trời thấu tâm.
một mình tự hát tự ngâm, đều đều một giọng âm thầm dựng xây. Dù cho nắng bão mưa mây, tiếng em vẫn giữ như thầy đã trao. Cù cú cu cù, cù cú cu cù, trời đất ơi trời, trời đất ơi trời. Lương Sĩ Hằng.